Sắp rồi. Như nhỉ, 1 phút nữa. Bắn bao nhiêu phút để luôn? Đúng tròn 12 phút. À, Đúng tròn 12 giờ là bắn. nhưng mà bảo bắn bao nhiêu phút? Tùy theo họ có bao nhiêu cái pháo hoa. Ấy, nó bắn trên kia rồi. Không đâu. Wow, đẹp quá. Thích chưa? Ấy, Uyên thấy không? Thế, vào đây. Ôi dồi. Ôi dồi. Ấy, nó bắn máy rồi nó. À. Nó bắn máy rồi nó. Nó bấm nút chứ. Nó bắn bao nhiêu phút này? Nó bắn bao nhiêu phút? Biết mà 15 phút. Phát cuối chắc là đẹp nhất. Lấy ông à, nè. Anh nhớ à, tướng cái này, máy này. Hay thế nhỉ. Dán màu xa chứ hải họ sẽ lúc này nhỉ. Quán choi như cứt ní. Quán choi cơ. Dạ. Đây khỏi chứ. Cái nhạc tốt cùng hết rồi mà không chạy không chơi cũng đâu. Làm cho thành bắt lại mà nó không làm kia cái trong đó rồi bạn đi bên nó còn cái tí lắm. Mỗi năm bắn một lần. Được xem một tuần. Anh này nhau hôm nào là doanh nghiệp đây khói chứ. Nè Bắc Cạn Pháo đây. như trời giá đô xã Bắc Cạn. Vui không? Wow. Con. Ôi. Mấy cái đó. Ôi. Mấy cái đó. Em có tầm nước chẳng phải có má. Lúc nào á? Đây là ở chợ màu không? Tôi có biết. Thế tôi biết mình con thì tôi ngồi mà. Công an
đẹp nhất mà. Nè, cái tháp không? Vui quá. Anh nhìn cứ như là toàn vỏ pháo. Bên thấy không thấy bên đâu. Đó bà, bên chúng đang xem. Hay quá nhỉ bên nhỉ. Ra ngoài tháp. Wow. Người chẳng thèm chẳng gì đâu. Dầu nhỉ. Tí cam mà. Cái kia không, cái kia. Đi ăn mày. Kia bên kia. Cầu xuống ngập nó là cái nữa. Nó là các bạn đất. Bật cả tim. Ngồi. Kêu to lại. Đó. Alo bên kia con này. Đó. Chiến tranh nạn bày pháo dẫn đầu chẳng đủ tiếng ăn thức này quyền này ăn mình đàm bom
đồng này cho xí đi lâu tầm du với nhưng mà bằng chắc là hết rồi. Hết rồi. Ui.